Ok và hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã đến với channel của mình. Hôm nay mình sẽ là test thử cái tay cầm này bằng cái game Angry Birds Go. Ok, bây giờ chúng ta sẽ được thử nha. Phắn. Game khá là mượt và tay cầm khá là nhạy. Đu đu đu. Đây là những đầu. Tới luôn. Đó. Chết cha, rớt bánh rồi. Rớt nai rồi, rớt nai rồi. Rớt nai rồi. Phức. Trời ơi, rớt nai rồi, rớt nai rồi. Cố lên, cố lên, cố lên. Rồi, về tới đích luôn rồi, yeah. Đuôi gì mà ngắn quá vậy? Vơ cơ. Coi là gì đây? Sẽ đưa thêm một cái mới coi nó là sao. Chuẩn bị. Phắn. Cút dây, cút dây, cút dây, cút dây, cút. Đây những đầu. Anh đứng đầu bảng luôn. Cố lên, sắp tới đích rồi. Chỉ có không phải mấy giây à, 1 hay là 1 phút giờ là về tới đích rồi. Hai đường này là được mệt quá. Rớt này. Yeah, thắng rồi.